know, it's wrapped up and... Hello? What's wrong? You gotta throw all this stuff up with Kien's. Where is he? Okay, I'm ready. You! Get out! Yes, sir. Hey! Get out! Yes, sir. Okay. Go, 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 go! Oh! Oh! What a box! I'm gonna pump you full of lead. Get off the road. We've got to clear out before they target us. Damn, son, you just hit with the wow effect. Perfect. This is no time to be wandering around. The combine's closing in. I got it! Target locked. Headshot. Okay. Get out. No! Not now! Oh, pretty please! Uh-oh. Get out! No! Not now! What? Get out! Get out! Get out. Get over here. Yes, sir.
Headshot. Nope. Nope. Disgust. Help me! Okay. Thời tiết hôm nay đẹp thế nhỉ, chị đen nhỉ? Vẫn đẹp không? Nhìn cam, sáng như kia. Đen, lên xem thế nào. Alo, nhấn điện. Alo, nhấn cam, nhấn điện. Alo. Không xong rồi, có chuyện rồi. Mày đang ở đâu thế này? Tôi không biết nữa. Giúp mình đi. Nhấn điện, tiến lên. Kìa nữa, kìa nữa. Tại sao bạn nó không có vấn đề gì? Hey you! What's up? Nhật cam, nhật đen. Tại sao không bắn được vào trong nhỉ? Chính là cái đầu lâu này.
Ôi. He's one of the most terrific. Stand back, and I told you. Help me! Please! Yeah! Hey, you! Cảnh sát! Cảnh sát! Anh sao vậy? Anh đi vào đây! Cảnh sát! Chuyện này là như thế nào? Tôi bị người xấu truy đuổi. Hey you! Oh, man. Này cô gái, cô bị chuyện gì vậy? Tôi đau mà. Tôi gọi bác sĩ nha. Khốn này, ra lừa tao! Chúng mày làm gì đâu? Hả? Hôm nay sẽ là ngày rỗ của mày đấy, ngày cảnh sát đó. Đuổi đâu? Đuổi đâu? Stop the process! Con xanh, mày làm gì cho ai? Hả? What are you doing? Behind you! Go, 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 go! Hey you! Vậy bọn chúng nó tìm cái gì mà người ngài? Tôi không biết nữa. Bây giờ trong người tôi rất khó chịu. Cảnh sát! Cảnh sát! Người nghiện, tôi sắp có chịu được nữa rồi. Tôi bị làm sao đây? Cứu tôi đi. Công việc của giáo đâu rồi? Em đã tiêm thành công chưa đại ca? Tốt. Thế có lôi được nó về đây không? Không ạ. Tại hai đứa ngu này mà nó chạy thoát. Cái gì? Việc quan trọng nhất là đưa nó về đây. Không làm được. Vô dụng. Đưa tìm tiền này. Đây chưa đại ca? Kỹ đâu? Chúng mày đã làm gì với cảnh sát? Có gan thì ra đây! Tao sẽ cho chúng mày một cơ hội cuối. Có gan thì ra đây! Ra đây mau! Chúng mày đã thấy không phải không? Đi ra đây! Hey you! Kỹ đâu? Mau ra đây! Thằng kia, lên đi. Kỹ đâu? Mày ra đây! Kỹ đâu?
Cảnh sát! Ngài đâu rồi? Cảnh sát! Killer, thả tao ra! Thả tao ra! Killer, thằng khốn! Thả tao ra! Chúng ta đã tiêu diệt được con quái vật cuối cùng. Ăn mừng thôi, yeah! Thành phố đã bình yên trở lại, yeah! Vậy chúng ta nên làm một bữa ăn mừng thôi. Còn chơi gì nữa? Yeah! Chào cô cảnh sát đáng yêu. Thả tao ra! Không được, ta đang cần một linh hồn là nữ giới. Quái vật mà mày tạo ra đã bị bọn tao tiêu diệt hết rồi! Không sao. Đây là thứ chứa rất nhiều linh hồn của quỷ. Chính vì thế mà ta cần linh hồn của cô em để kích hoạt thứ này. Khốn kiếp! Các siêu anh hùng sẽ tới đây sớm thôi! Mày đừng có hòng! Tao sẽ làm cả thành phố này đổ nát, chìm trong quái vật. Sẽ không một thằng siêu anh hùng nào cản được tao. Killer, thả tao ra! Thả tao ra! Killer, thằng khốn! Thả tao ra! Lily! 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 Ơi! Lily! Lily ơi! Lily! Lily! Này, hình như là Lily gặp chuyện rồi đấy. Con lên nào. Chúng ta đi tìm Lily thôi. Lily! Khẩu súng của Lily. Chắc chắn Lily có chuyện rồi. Cầm đấy, để mình tìm vị trí của Lily nhé. Kien đang bắt giữ Lily. Chúng ta phải hành động thôi. Đi! Lên thôi! Oh, man. Chúng ta chia ra. Killer! Mau thả cảnh sát ra! Killer! Mau ra người!
Bỏ bố cậu ta. Không. Tao sẽ quay lại. Cảnh sát! Cảnh sát! Sao rồi? May quá, Lily không sao rồi. Cảm ơn mọi người nhá. Tuy killer đã chạy thoát, nhưng chúng ta đã phá hủy được cái đầu lâu kia rồi. Lần này killer thoát được, chắc chắn nó sẽ quay trở lại. Chúng ta hết sức cẩn thận. Chuyện đó tin sau, chúng ta về nghỉ ngơi đã. Sao chúng ta không能nói được? Năng lượng của chúng ta chưa đủ, chỉ có đại ca mới làm được việc này thôi. Không về đến đâu rồi? Đại ca, năng lượng của em có hạn, chưa làm được. Đại ca hãy giúp bọn em một tay đi. Được. Tất cả chuẩn bị! Chúng mày, hãy nhận nguồn năng lượng của tao. Đây là khu đô thị mới, sắp được quy hoạch. Đây sẽ trở thành rất nhiều. Ở đây có rất nhiều những khu nóng. Chúng ta phải thường xuyên tuần tra ở đây. Cảnh sát, cô ở đây, để tôi lên phía trên. Tại sao lại có quái vật ở khu này? Chân của nó. Đệ tử của killer, đứng lại. Em con.
Bắn vào mắt của nó. Đại ca của ta sẽ tính ngay đi thôi. Mày dám ăn cố với tao à? Đây là kết cục của những kẻ như mày. Nhìn đó. Nhìn đó. Nhìn đó. Nhìn đó. Nhìn đó. Bị làm sao vậy? Nhìn đó. Đứng dậy đi. Đứng lên đi mà. Đứng dậy đi. Hóa ra là killer. Nhìn đó. Nhìn đó. Dậy đi. Chuyện gì vừa xảy ra vậy? May quá, cậu tỉnh rồi. Thôi, về đã, về nhà rồi kể sau. Doctor cho gọi tôi. Đây là loại thuốc gây ảo giác dựa trên nỗi sợ của mỗi con người. Cầm lấy và đi gieo rắc nỗi sợ hãi cho toàn thế giới đi. Vâng, thưa ạ. Yes, sir. Đưa xuống đây. Perfect. Đại ca bình tĩnh à. Yên tâm, chúng mày là đệ tử của tao. Này, đi thôi. Yes, sir. Đại ca, sao chúng ta ở trong một bức tường thế này? Làm gì mà độ nào thế nhỉ đó? Ta đang ở trong phòng mà. Ôi ôi, sao lại cao thế này? Tôi đang ở đâu thế này? Sao lại trên lớp nhà này? Nhân Cam, đừng đi nữa, làm đâu một tường bây giờ. Nhân Cam ơi! Nhân Cam ơi! Dừng lại đi! Đừng đập vào một tường nữa! Chết tôi! Nhân Đỏ ơi! Lùi lại đi! Để thằng ngã đây! Nhân Đỏ ơi! Đừng đi nữa! Ôi ôi! Cái chết tôi rồi! Nhân Đỏ! Đừng đi nữa! Cẩn thận để xuống đường này! Đây rồi! Làm sao bây giờ? Nhân Đỏ ơi! Làm sao bây giờ Nhân Đỏ? Ôi! Làm sao bây giờ? Đừng rồi, cẩn thận lại thôi. Được rồi, cẩn thận đấy! Ôi, Nhân Cam ơi! Đừng ơi! Đừng nghe em anh ơi! Phía trước là bức tường, sao chúng mày lại vào đây nữa? Các ngươi đang làm gì bọn tao thế này? Ta không bắt ai cả. Các ngươi bị nhốt trong cái này. Hey, you! Tại sao tôi lại không lọt lên được?
Bỏ nó ra. Một là mày tự nhảy xuống, hai là tao bắn mày. Cho đi. Đằng nào cũng phải chết. Mày bắn đi, đừng yêu lời. Tuy nhiên nó siêu độ cao. Sao mình lại ngã căn phòng này? Ta không bắt ai cả. Các ngươi bị nhốt trong cái này. Ảo giác! Ảo giác! Tất cả chỉ là ảo giác! Ảo giác! Nhân cam! Nhân cam! Cái đó! Đi nhân cam! Không sao đâu! Tất cả chỉ là ảo giác của nỗi sợ thôi! Nhảy xuống đi! Nhanh lên! Nhân đó. Ôi! Khá không nhân cam! Bố lên nó. Hey, you! Thất bại rồi, xuống thôi. Rút khỏi đây thôi!